Câu chuyện xảy ra vào những năm cuối thế kỷ trước, tại một ngôi làng nọ ở Indonesia, có 3 đứa trẻ đang vui vẻ chơi đùa bên ngoài bìa rừng. Cô bé gái nhìn thấy trời gần tối, bèn gọi hai cậu bạn mau quay về nhà. Ở ngôi làng này, những đứa trẻ bị cấm ra ngoài khi mặt trời lặn. Mặc dù vậy, hai cậu nhóc vẫn mải mê chơi đùa chưa muốn về. Bé gái thấy vậy đã một mình rời đi trước. Trong lúc đang chơi, một cậu bé đã vô tình ném chiếc cậy gỗ vào khu rừng, rơi xuống trước một tảng đá lớn. Đứa nhóc còn lại thấy vậy đã một mình đi vào đó tìm kiếm. Khi đến nơi, nhìn thấy cây gậy rơi xuống một cái hố kế tảng đá, cậu bé liền đưa tay vào đó để nhặt. Bất ngờ từ lòng đất, một bàn tay trồi lên, cố kéo cậu bé xuống bên dưới. Sau một lúc giằng co, cậu bé đã giật được bàn tay lên khỏi cái hố, nhưng bàng hoàng nhận ra một ngón tay của mình đã bị đứt lìa. Trong khi đó, đứa bé gái đang đi một mình về làng, bỗng nghe thấy tiếng ai đó gọi tên. Cô bé chưa kịp nhận ra chuyện gì, bất ngờ liền bị thứ gì đó xô ngã, sau đó lôi đi một mạch vào trong rừng. Chuyển cảnh vào 30 năm sau, trong làng có hai đứa trẻ tên là Odin và Saman. Chúng là đôi bạn thân từ khi còn bé, mặc dù gia cảnh nghèo khổ nhưng lúc nào cũng lạc quan yêu đời. Dù vậy cả hai rất ham chơi và thường xuyên đi học trễ. Hôm đó khi hai đứa trẻ đang đi đường tắt để đến trường, thì vô tình va phải một người đàn ông ăn mặc rách rưới. Ông ta tên là Kata, từ lâu đã sống một mình trong rừng và không giao du với ai. Dân trong làng gọi người đàn ông là kẻ điên, và cấm con cái mình tiếp xúc hay lại gần ông ấy. Odin và Saman sau đó đã trễ giờ đến lớp, và bị cô giáo chủ nhiệm là Goro phạt, bắt cả hai phải ở lại lớp và chép 100 lần lên bảng. Ngược lại với hai cậu nhóc, cô bạn Izu trong lớp lại có thành tích học tập xuất sắc, thường xuyên được cô giáo khen ngợi. Sau khi tan trường, Odin và Saman bèn nhanh chóng trở về nhà. Vì muốn đi đường tắt nên chúng chọn cách băng qua khu rừng. Khi đi ngang mỏm đá, Odin bỗng cảm thấy lạnh sống lưng. Cậu xoay qua thì phát hiện Saman đã biến đâu mất. Odin hoảng hốt bèn gọi tên cậu ta nhưng không thấy ai trả lời. Lúc này ở đằng sau cậu bé xuất hiện bóng một người phụ nữ tóc dài trắng, đang từ từ tiến đến. Bất ngờ Saman từ đâu lao đến hù dọa, khiến Odin giật mình bèn tức giận bỏ đi. Cả hai không biết rằng ở đằng xa, có một bóng đen đang đứng dõi theo chúng. Saman sau đó trở về nhà. Do bố mẹ không may mất sớm, nên cậu bé phải tự tay chăm lo cho người bà già yếu. Saman có một người anh trai, nhưng anh ta tính tình nóng nảy nghiêm khắc, không hề quan tâm em trai mà chỉ biết ra ngoài để kiếm tiền. Hôm đó anh ta bảo rằng mình có việc phải lên thành phố vài ngày. Sau khi người anh trai rời đi, bỗng đằng sau Saman xuất hiện bóng một người phụ nữ tóc trắng. Cậu bé như cảm nhận được gì đó, nhưng khi nhìn lại thì nó đã biến mất. Ngày hôm sau, làng bên cạnh có tổ chức một lễ hội truyền thống. Saman tranh thủ lúc anh trai vắng nhà, đã rủ Odin cùng với mình sang đó một chuyến. Thế là đến chiều, bọn chúng thuê một chiếc xe để đi qua làng bên cạnh. Lúc này trời đã gần tối, mặc cho ông tài xế khuyên hai đứa nhóc về nhà, nhưng chúng vẫn nhất quyết muốn đi bằng được. Khi chiếc xe đang chạy trên đường, bất ngờ phía trước xuất hiện một người đàn bà tóc dài, khiến tài xế giật mình bèn thắng gấp, may mắn không gây ra tai nạn. Lúc này tại nhà cô giáo Goro, đang ở một mình thì bỗng nghe tiếng động bên ngoài. Bước ra kiểm tra thì phát hiện cửa nhà đã bị ai đó mở toang. Nghĩ rằng chỉ là gió thổi, cô giáo bèn bước đến đóng lại. Nhưng khi xoay đầu qua, nhìn lại thì thấy nó đã mở ra một lần nữa. Cô giáo chưa hiểu chuyện gì, bỗng đằng sau có một bóng người đang từ từ tiến đến. Nó bất ngờ xuất hiện hù dọa, khiến cô giáo giật mình lao ra ngoài sân. Chưa kịp bỏ chạy, cô đã nhanh chóng bị hồn ma bóp chặt cơ thể đến chết. Đến khi Odin cùng Saman trở về, biết tin cô giáo qua đời thì cả hai vô cùng bàng hoàng. Trong lễ tang của cô Goro, khi mọi người đang buồn bã đọc kinh nghiệm Phật, cầu nguyện cho cô mau được siêu thoát, thì Saman vô tình nhìn vào gương mặt cô giáo. Bất ngờ, cô ta biến thành một hồn ma đáng sợ, khiến cậu bé hoảng hốt bèn hét lớn. Tuy nhiên, khi nhìn lại thì gương mặt cô đã trở về như cũ. Đến khi cái xác được mang ra xe để đi chôn, Saman lại nhìn thấy ảo giác. Bàn tay đầy máu của cô Goro bỗng dưng chuyển động. Saman quay lại đằng sau, thì thấy những người trong làng đang nhìn chằm chằm cậu bằng ánh mắt kỳ lạ. Saman sau đó giật mình tỉnh giấc, nhận ra chỉ là ác mộng. Những ngày sau đó, cậu bé trở nên phờ phạc ít nói, cả ngày chỉ ở trong nhà. Odin cố gắng đến động viên cậu bạn thân, nhưng hoàn toàn không có tác dụng. Đến tối trong lúc đang chăm sóc bà ngoại, bỗng Saman nhìn thấy bà ta gương mặt sợ hãi, đang nhìn ra cửa sổ, như thể đã thấy thứ gì đó đáng sợ. Saman đến bên cạnh bà định trấn an, bất ngờ đằng sau cậu phát ra tiếng động. Khi vừa xoay lại, hồn ma cô giáo từ đâu lao đến, khiến cậu bé hoảng hốt bèn chạy vào nhà vệ sinh rửa mặt, tự trấn an rằng tất cả chỉ là ảo giác. Thế nhưng vừa lúc đó, một cái đầu từ trong chiếc lu bất ngờ trồi ra, khiến Saman sợ hãi ngã xuống đất. Đôi mắt cậu từ từ chuyển thành một màu trắng đáng sợ. Ngày hôm sau, do cái chết bất ngờ của cô Goro, nhà trường đã mời một cô giáo mới là Ninh Ninh đến để thay thế. Izu cảm thấy lạ khi hôm nay chỉ có mỗi Odin đến lớp, còn Saman thì không thấy đâu. Trưa hôm đó, anh trai của Saman từ thành phố trở về, nghe tin em mình mấy ngày nay không đi giao hàng cho khách như mọi khi, anh ta tức giận bèn chạy về, lao đến chỗ Saman định đánh cậu bé một trận.
bất ngờ nhìn thấy sau lưng cậu xuất hiện hồn ma, một người đàn bà đáng sợ. Anh ta chưa kịp làm gì, liền bị một thế lực nào đó đánh văng ra xa, ghi chặt cơ thể khiến anh ta không thể cử động. Saman như bị ai điều khiển, cứ thế cầm dao xông đến giết chết người anh trai một cách tàn nhẫn. Sáng hôm sau, bố của Izu ở cửa tiệm tạp hóa, khi vừa mở cửa nhà thì thấy Saman đã đứng sẵn từ lúc nào. Cậu bé không nói không rằng, đưa một lọ thủy tinh cho ông ta rồi bỏ đi. Nghĩ rằng đó là mật ong cậu bé hay dao như mọi lần, nhưng khi mở ra, ông ta kinh hãi phát hiện bên trong chỉ toàn là máu tươi. Cùng lúc đó, người dân trong làng phát hiện những con gà nuôi trong sân đã bị ai đó giết sạch. Nghi ngờ Saman là thủ phạm đã gây ra chuyện này, người dân đã cùng nhau kéo đến nhà cậu bé để tra hỏi. Nhưng khi mở cửa bước vào, bọn họ kinh hoàng khi thấy xác người anh trai đã bị thối rữa, Saman thì biến đâu mất. Lo lắng nên Odin đã chạy khắp nơi tìm kiếm cậu bạn, cuối cùng phát hiện cậu ta đang ở bên bờ suối. Khi vừa đến gần, Saman bỗng trở lại bình thường, cứ thế ngã xuống ngất xỉu. Những người trong làng bèn đưa cậu bé về nhốt trong phòng định tra hỏi, nhưng dù thế nào cậu vẫn chỉ im lặng không nói nửa lời. Cô giáo Ninh Ninh thấy vậy, đã một mình đến gặp Saman và an ủi cậu bé. Bọn họ không biết rằng lúc này, người đàn ông tên Kata đang đứng đằng xa và lén lút theo dõi mọi việc. Tưởng rằng Saman sau khi nghỉ ngơi một ngày sẽ trở lại bình thường, nhưng hôm sau khi người dân đi kiểm tra, thì phát hiện cậu bé đã chết, cơ thể bị treo trên trần nhà. Đám tang sau đó diễn ra. Odin mất đi người bạn thân thì vô cùng buồn bã. Những ngày sau đó, cậu bé đến trường chỉ ngồi một chỗ không thèm nói chuyện với ai. Cô giáo Ninh Ninh phải đến động viên an ủi, khuyên cậu nên thử thực hiện nghi thức cầu thần linh, để giúp Saman nhanh chóng được siêu thoát. Odin thấy vậy nên cũng nghe theo lời cô giáo. Tối đó, cậu một mình ngồi trong lớp thực hiện nghi thức. Tuy nhiên đang làm giữa chừng, bỗng cánh cửa lớp học tự động mở ra. Odin nhìn về phía hành lang đằng xa, thì giật mình phát hiện hồn ma Saman đang đứng. Cậu ta gương mặt đầy máu lao về phía Odin, khiến cậu bé cũng nhanh chóng bị điều khiển. Tối đó bố Odin vào phòng con trai, nhìn thấy cậu đang bị mộng du, liên tục gõ đầu vào tường. Ông ta lo lắng bèn đến gọi cậu dậy và đưa vào phòng. Khi vừa rời đi, bất ngờ ông bố phát hiện người đàn ông tên Kata đang đứng ngay bên ngoài phòng của con trai. Hắn treo thứ gì đó giống lá bùa lên trên cửa, khi bị phát hiện thì liền nhanh chóng bỏ đi. Sáng hôm sau, cô bé Izu khi đang đến lớp như mọi khi, bỗng nhìn thấy đằng xa có một bóng người, giống như cô giáo Goro vừa mới qua đời vài ngày trước. Tuy nhiên khi vừa chớp mắt thì bóng người đó đã biến mất. Nghĩ rằng chỉ là ảo giác, nhưng khi ngồi trong lớp, Izu cảm thấy lạnh sống lưng. Cây bút vô tình rơi xuống sàn, cô bé vừa cúi xuống định nhặt lấy, bất ngờ hồn ma cô giáo Goro xuất hiện ngay đằng sau. Izu sợ hãi chỉ biết nhắm mắt cầu nguyện. Tưởng rằng cô giáo chỉ vô tình xuất hiện một lần, nhưng đến hôm sau khi vừa tan học, Izu nhìn thấy Odin đang ngồi một mình cuối lớp, gương mặt vô hồn không chút sức sống. Cô bé vừa rời khỏi lớp, bỗng cây viết trong cặp lại rơi xuống đất. Vừa định nhặt lên, bất ngờ gương mặt đáng sợ của cô Goro xuất hiện ngay kế bên, khiến Izu kinh hãi hét lớn. Cô bé vội chạy vào lớp thì phát hiện Odin đã biến đâu mất. Lúc này trong làng, một cậu bé tên Bondi đang ngồi chơi trước sân, thì thấy Odin ở đằng xa, đang ngắt tay về phía cậu. Bondi ngây thơ nên liền đi đến đó. Một lát sau mẹ cậu bé bước ra, thì không thấy con trai đâu. Cả làng nhanh chóng chia nhau đi tìm khắp nơi, nhưng cũng không thấy tung tích cậu bé. Người dân những ngày sau đó bắt đầu lo lắng, khi trời vừa tối liền bắt con mình vào nhà và khóa trái cửa, không dám cho chúng đi đâu xa. Hôm đó ở nhà thờ trong làng, cha xứ đang chuẩn bị đánh trống thông báo như mọi khi, thì phát hiện bên trong cái trống chảy ra một thứ chất lỏng màu đỏ như máu. Cha xứ vội cùng những người khác mở ra kiểm tra, thì bàng hoàng phát hiện cậu bé Bondi mất tích mấy ngày nay, đang nằm bên trong với cơ thể đầy máu. Về phía cô bé Izu, đang chạy xe đạp về nhà, bỗng nhìn thấy Odin đang ngồi trước mặt. Cậu ta như bị thứ gì đó điều khiển, liền nở nụ cười quái dị rồi cầm dao lao đến truy sát cô bé. Izu hoảng hốt bèn vội bỏ chạy, may mắn một người hàng xóm gần đó nhìn thấy, vội đưa cô bé vào trong nhà cố thủ. Tuy nhiên Odin không từ bỏ, mà vẫn tìm cách xông vào trong. Cậu ta sau đó đi vào nhà bằng lối cửa sau. Bà hàng xóm cố ngăn cản nhưng không kịp. Ngay khi Izu sắp gặp nguy hiểm, thì may mắn bảo vệ trong làng đã kịp chạy đến cứu nguy. Bọn họ sau đó đưa Odin đến gặp một ông thầy Pháp. Ông ta liên tục đọc kinh niệm Phật, khiến cậu bé nôn trong miệng ra một thứ chất lỏng màu đen, nhờ đó cũng tạm thời qua cơn nguy kịch. Về phía dân làng sau đó đã tụ họp với nhau, để tìm ra kẻ đứng đằng sau những vụ án mạng bí ẩn này. Bố của Odin nhớ ra, gã đàn ông Kata trong rừng lần trước đã ghé nhà ông ấy, và để lại trước cửa một lá bùa kỳ lạ. Ông ta cho rằng hắn chính là chủ mưu đã ám lấy những đứa trẻ trong làng. Người dân nghe vậy thì liền nổi giận, cùng nhau kéo đến căn tròi của Kata, và lôi hắn ra xử tội. Gã đàn ông dù vậy, vẫn chỉ im lặng không hề có chút phản kháng. Về phía Izu, sau chuyện ngày hôm đó cũng bị sốt phải nằm ở nhà. Cô giáo Ninh Ninh khi biết tin đã ghé thăm. Tuy nhiên Izu khi nhìn thấy cô giáo thì lại tỏ ra sợ hãi. Thì ra trước đó cô bé đã bí mật đến gặp Kata, và được ông ta tiết lộ rằng bà cô giáo Ninh Ninh mới chính là kẻ đứng đằng sau những vụ án mạng trong làng. Ông ấy đưa cho cô bé một lá bùa,
bảo rằng thứ này sẽ giúp đánh đuổi tà ma, khiến chúng không thể lại gần. Quay lại hiện tại, bà cô giáo lúc này đã lộ bộ mặt thật, bảo rằng chính bản thân là kẻ chủ mưu. Cô ta vào ngày đến gặp Saman, đã thì thầm vào tay cậu bé, thực chất là dùng ma thuật để điều khiển, khiến cậu bé tự ra tay với chính mình. Bà cô giáo sau đó móc ra lá bùa trong người Izu, bảo rằng thứ này không hề có tác dụng gì cả. Lúc này hồn ma cô giáo Goro bỗng xuất hiện ngay đằng sau bọn họ. Thì ra cô giáo nhiều lần hiện hồn, thực chất là cố bảo vệ Izu, nhưng cô bé lại không nhận ra. Mặc dù vậy con quỷ bảo rằng mục tiêu của nó không phải Izu, mà chính là cậu bé Odin. Nói xong nó liền lập tức đứng dậy rời đi. Izu nhận ra không còn nhiều thời gian, đã lén đến chỗ Kata và giải cứu người đàn ông. Ông ấy bảo cô bé mau đi tìm Odin, còn bản thân sẽ ở lại để cản bà cô giáo. Kata sau đó đã đến nhà của mụ ta. Bà cô giáo nhìn thấy Kata, gương mặt tỏ vẻ mừng rỡ bảo rằng đã lâu không gặp. Thì ra Ninh Ninh chính là cô bé gái ở đầu phim. Sau khi bị con quỷ bắt đi, nó đã chiếm lấy thân xác cô bé, biến cô trở thành vật trú ngụ của nó hơn 30 năm nay. Về phía Kata, chính là cậu bé bị mất ngón tay ở đầu phim. Mặc dù đã thoát chết, nhưng nỗi sợ hãi vẫn ám ảnh lấy cậu bé đến khi lớn. Cậu không thể sống bình thường mà phải vào rừng để ẩn trốn. Quay lại hiện tại, Kata cố gắng ngăn cản con quỷ bên trong Ninh Ninh. Ông ta giơ ra lá bùa treo trước ngực, nhưng nó không hề có tác dụng, khiến ông ấy bị nó đánh văng ra ngoài. Nhận ra không thể dùng cách trực diện, Kata bỗng nghĩ ra một kế hoạch khác. Về phía Izu, sau một lúc tìm kiếm, cuối cùng đã tìm thấy Odin đang đứng một mình bên ngoài bờ suối. Tuy nhiên dù gọi cách mấy cậu ta cũng không trả lời, mà cứ đi thẳng về phía bờ bên kia. Tại đó xuất hiện hồn ma một người đàn bà với mái tóc dài trắng đáng sợ. Mục tiêu của nó chính là thân xác của Odin, biến cậu bé trở thành vật trú ngụ mới thay cho bà cô giáo. Tuy nhiên khi Odin gần đến chạm vào người con quỷ, bất ngờ một giọng nói vang lên trong đầu cậu bé. Thì ra chính là Kata, đã đốt trụi cái hang chỗ tảng đá trong rừng, nơi chứa sức mạnh của con quỷ, nhờ đó đã khiến nó suy yếu. Ông ta sau đó liên tục đọc kinh thánh để giúp Odin tỉnh lại. Con quỷ không thể chống cự, liền từ từ rời khỏi cơ thể cậu bé. Odin may mắn đã thoát chết, nhưng nỗi ám ảnh của ngôi làng vẫn kéo dài mãi cho đến tận ngày nay. Nhiều lời đồn đại rằng con quỷ vẫn chưa biến mất, mà nó sẽ trở lại để gây ra thêm những nỗi sợ hãi mới. Lấy bối cảnh 20 năm sau sự kiện ở phần 1, phần 2 bắt đầu với cảnh một cậu bé đang sợ hãi bỏ chạy giữa màn đêm, dường như bị thứ gì đó đáng sợ truy đuổi phía sau. Cậu bé chui vào bên trong một cái hang nhỏ để trốn. Nhưng chưa kịp lấy lại bình tĩnh, một cái đầu phụ nữ từ từ trồi ra trước hang, khiến cậu bé kinh hãi vội bò vào trong. Tuy nhiên vừa được vài bước, người phụ nữ ấy bất ngờ xuất hiện từ bên dưới mặt đất, lao đến khiến cậu bé hét lớn đầy khiếp đảm. Chuyển cảnh tại một ngôi làng nhỏ ở Indonesia, một cậu bé tên Jogo đang chuẩn bị đi đá bóng với bạn bè. Vì vội vã lên xe nên cậu ta đã để quên bình nước ở nhà. Bà mẹ nhìn thấy, bảo cô em gái Hulan đem đến sân bóng cho cậu. Hulan mặc dù không muốn, nhưng do bà mẹ nói rằng sẽ cho thêm tiền tiêu vặt, nên cô bé mới miễn cưỡng đồng ý. Hulan sau đó mang bình nước tới sân bóng, và cau nhau rằng Jogo thật phiền phức, nhưng cậu ta lại vui vẻ cảm ơn. Vừa lúc đó, có một cầu thủ tên Dehu vô tình bị thương, khiến huấn luyện viên gọi Jogo vào sân thay vị trí. Cậu ta chơi rất nhiệt tình, dẫn bóng tốt khiến cả sân ai cũng phải chú ý. Nhưng khi gần ghi bàn, bất ngờ bóng bị đối thủ cướp và đội bạn lập tức lật ngược thế cờ. Sau trận đấu, tên đội trưởng Anat lao đến trách móc, cho rằng Jogo đã khiến cả đội thua cuộc, và chửi tất cả cầu thủ dự bị là những tên vô dụng. Mâu thuẫn khiến hai bên lao vào xô xát, làm huấn luyện viên phải chạy đến can ngăn. Trước khi trở về, ông ta yêu cầu mọi người đến nhà thờ để cầu nguyện. Nhưng đội trưởng Enro của đội dự bị từ chối, không muốn đối đầu với đám của Anat thêm lần nữa để tránh gặp rắc rối. Tài xế sau đó lái xe, đưa Hulan cùng những cầu thủ trong nhóm dự bị về trước. Trên đường đi, bất ngờ một người đàn ông lao ra giữa đường, khiến tài xế không kịp tránh và tông phải. Bọn họ xuống kiểm tra thì bàng hoàng phát hiện ông ta đã chết. Hulan sợ hãi vội chạy vào trong xe, trong khi những người khác thì báo cảnh sát, và dùng lá chuối gần đó để che tạm thi thể. Lúc này Hulan bỗng nghe thấy tiếng ai đó rủ cô đi chơi. Khi ngó vào khu rừng, cô nhìn thấy bóng của người đàn ông vừa chết lúc nãy, đang đứng đó nhìn mình chằm chằm. Hulan như bị thôi miên, liền bước theo người đàn ông đi vào khu rừng sâu. Đến khi cô bé choàng tỉnh, thì giật mình nhận ra mình đang ở giữa một nơi xa lạ. Bất ngờ một người đàn bà tóc dài xuất hiện từ phía sau, lao đến nhập vào cơ thể Hulan khiến cô bé liên tục co giật. Một lát sau, Jogo nhìn lại chỗ chiếc xe thì không thấy Hulan đâu, vội cùng đám bạn trong nhóm lao vào rừng tìm kiếm. Bọn họ chia nhau ra mỗi đứa một hướng. Sau một lúc mò mẫm, Jogo phát hiện Hulan đang ngồi dưới một gốc cây. Nhưng vừa đến gần thì cô bé lập tức biến mất. Jogo chưa hiểu chuyện gì thì Hulan đã đứng ngay sau lưng, chuẩn bị xông đến tấn công, nhưng may mắn ông tài xế đã xuất hiện kịp thời, khiến cô bé ngã xuống bất tỉnh. Cảnh sát sau đó đã có mặt ở hiện trường, Hulan cùng Jogo cũng được đưa về tận nhà. Mặc dù vậy, bọn họ thông báo rằng 6 đứa trẻ còn lại trong nhóm đều đã mất tích, cảnh sát cử người tìm khắp khu rừng nhưng không hề có dấu vết nào. Lúc này ở hiện trường vụ tai nạn, một người đàn ông tên Kata vừa xuất hiện, không ai khác chính là cậu bé sống sót ở phần 1.
Anh ta nhìn vào cái xác, nhận ra đó chính là Junhee, một nạn nhân đã mất tích ở ngôi làng này gần 20 năm trước. Bố mẹ của Junhee kể rằng con trai họ mất tích lúc hoàng hôn, khi chơi gần khu rừng và từ đó không bao giờ trở về. Trong lúc đó về phía Jogo, đang đá bóng bên ngoài sân. Vừa ghi bàn thành công nhưng khi quay lại ăn mừng, cậu phát hiện bạn bè đều đứng quay lưng bất động. Những cái đầu bất ngờ vặn ngược lại nhìn chằm chằm, khiến Jogo giật mình tỉnh giấc, nhận ra chỉ là ác mộng. Cậu ra ngoài lấy nước uống thì nghe tiếng mèo kêu. Khi mở cửa kiểm tra, Jogo hoảng hốt thấy Hulan đang cắt cổ một con mèo đã chết. Cô bé bất ngờ quay sang nhìn khiến Jogo sợ hãi lùi lại. Đến khi nhìn sang lần nữa thì cô bé đã biến mất. Jogo hoang mang vừa đóng cửa, thì thấy Hulan đã đứng ngay trong nhà, tay cầm dao bất ngờ lao đến tấn công. Nghe tiếng la hét bà mẹ vội chạy tới, nhưng chỉ thấy Jogo đang ngồi trên sàn trong tình trạng hoảng loạn. Cậu vội đến phòng Hulan nhưng chỉ thấy cô bé đang nằm ngủ như bình thường. Bà mẹ nghĩ Jogo gặp ác mộng và bảo cậu quay về phòng, nhưng bọn họ không biết rằng trên tay Hulan lúc này vẫn còn dính máu. Hôm sau ở trường, các học sinh nhìn Jogo bằng ánh mắt dè chừng, ai nấy đều xì xầm to nhỏ. Tên đội trưởng Anat vẫn chưa chịu buông tha, liên tục quát mắng Jogo về trận thua hôm qua, còn hỏi lý do vì sao đám cầu thủ dự bị lại mất tích. Đúng lúc đó Hulan xuất hiện, gương mặt lạnh lùng bảo rằng tất cả tụi bay đều sẽ được đưa đi vào lúc hoàng hôn. Trong lúc đó về phía dân làng, khi vào rừng tìm kiếm những đứa trẻ mất tích, thì giật mình phát hiện rất nhiều xác mèo nằm rải rác xung quanh. Ở lớp học, thầy giáo đề nghị các học sinh cùng cầu nguyện cho những bạn mất tích. Trong lúc mọi người cúi đầu, Jogo nhìn sang thì thấy Hulan đang hướng ánh mắt đáng sợ về phía cậu. Giờ nghỉ trưa, tên đội trưởng Anat vào nhà vệ sinh để rửa mặt, đột nhiên phát hiện một người đàn bà tóc dài phản chiếu trước gương. Cậu ta giật mình quay sang nhìn nhưng lại không thấy ai. Nghĩ rằng mình bị hoa mắt, Anat vừa quay lại thì nghe tiếng bước chân. Nhìn ra sau, cậu phát hiện Hulan vừa lướt ngang, đi vào căn buồng gần đó. Anat từ từ bước đến gõ cửa, hỏi cô bé tại sao lại vào nhà vệ sinh nam. Bất ngờ vừa lúc đó, đến khi cậu bạn Daehu trong nhóm phát hiện sự việc chạy đến, thì Hulan đã biến mất từ lúc nào. Trên đường về nhà, Jogo sợ hãi không dám lại gần Hulan. Anat cùng với Daehu sau đó đến, kể lại chuyện lúc nãy trong nhà vệ sinh. Jogo cũng thuật lại sự việc tối hôm trước, và cho rằng Hulan đã khác hẳn từ sau vụ tai nạn. Daehu kể lại rằng khu rừng cạnh làng nhiều năm trước, từng có trẻ em mất tích vào lúc hoàng hôn. Người dân sau đó phát hiện đứa trẻ đã tự giết vật nuôi rồi treo cổ tự vẫn. Vừa nói xong, cả ba nhìn thấy đám đông xung quanh đang chạy đến khu chợ gần đó. Bọn chúng tò mò bèn đi theo, thì phát hiện cảnh tượng kinh hoàng. Xác những con vật nuôi bị giết nằm giữa chợ, máu me vương vãi khắp nơi. Jogo nhớ lại cảnh tượng tối qua, khi Hulan giết chết một con mèo. Cậu vội chạy về nhà kiểm tra, nhưng chỉ thấy cô bé nằm ngủ trên giường. Jogo mệt mỏi ngồi vào ghế sofa và ngủ thiếp đi. Đến khi tỉnh lại, cậu giật mình phát hiện Hulan đang đứng trước mặt, với ánh mắt vô cùng đáng sợ. Thế nhưng khi bà mẹ xuất hiện, thì cô bé lại quay trở về bình thường như không có gì xảy ra. Bà mẹ sau đó nhờ Jogo mang một ít bánh sang làng bên cạnh. Cậu ta dù cảm thấy Hulan khác với thường ngày, nhưng vẫn im lặng rời đi không nói gì thêm. Trong khi đó, đội trưởng Anat đã gọi điện cho một thành viên trong nhóm là Anton, kể lại những hành vi kỳ lạ của Hulan, còn nhắc việc cô bé từng nói sẽ đưa người đến đón họ vào lúc hoàng hôn. Thế nhưng Anton không tin và bảo mình sẽ đi cầu nguyện, nếu có ai đến cậu ta cũng không sợ. Vừa cúp máy, bất ngờ Anton nhìn thấy Enro đang đứng ngay trước cửa. Chưa kịp hiểu chuyện gì, những đứa trẻ mất tích còn lại cũng xuất hiện sau lưng, đồng loạt lao đến khiến cậu ta không kịp trở tay. Về phía Anat, tiếp tục gọi điện cho Daehu, lúc này đang ngồi cầu nguyện trong nhà thờ nên không thể bắt máy. Vừa lúc đó bỗng cậu ta nghe thấy tiếng động phía sau nhà. Vừa bước đến gần, bất ngờ cánh cửa tự động mở ra. Enro đứng ngay trước mặt với đôi mắt trắng dã đáng sợ. Anat hét lớn vội bỏ chạy, nhưng nhanh chóng đã bị đám trẻ mất tích bao vây. Daehu nghe thấy tiếng hét qua điện thoại, cố gọi lại cho Anat nhưng không có ai bắt máy. Cậu ta lo lắng vội chạy đi tìm, thì vô tình gặp được Jogo trên đường. Cả hai sau đó đến nhà của Anat, nhưng vừa tới trước cổng đã chạm mặt với đám trẻ mất tích. Gương mặt chúng vô hồn, hoàn toàn không có chút ý thức nào. Enro đứng trên mái nhà bất ngờ nhảy xuống, rồi lao đến truy đuổi cả hai. Jogo và Daehu kinh hãi vội bỏ chạy thục mạng. Những đứa trẻ bị ám đuổi theo ngay đằng sau, tấn công bất kỳ ai chúng nhìn thấy trên đường. Trong lúc nguy cấp, Kata đã kịp thời lái xe đến, đưa hai cậu bé rời đi trước khi bị đuổi kịp. Trong khi đó về phía đội trưởng Anat đã bị bắt đến một bãi đất trống. Xung quanh là những cầu thủ trong đội, ai nấy người đều đầy thương tích. Enro bước tới gần định ra tay, bỗng một giai điệu rùng rợn vang lên, khiến bọn chúng ngay lập tức dạt ra hai bên. Hulan sau đó xuất hiện, khuôn mặt vô cảm từ từ bước đến. Sau lưng cô bé một thực thể ma quỷ hiện ra, bay lơ lửng giữa không trung với giọng cười đáng sợ. Lúc này ở chỗ Kata đã kể cho hai đứa trẻ nghe về lời nguyền của ngôi làng cách đây hơn 20 năm trước. Bên trong khu rừng có một ác linh tên Umusizan, mang thực thể một người đàn bà tóc dài, chuyên ăn linh hồn của trẻ em. Đó là lý do vì sao người dân có tục lệ cấm ra ngoài vào ban đêm. Kata trước đây cũng từng là nạn nhân của mụ đàn bà.
Bạn thân của anh đã bị mụ ta sát hại, riêng Kata may mắn được cứu sống kịp thời nhờ một ông thầy đồng. Sáng hôm sau, Jogo tỉnh dậy thì nhận được cuộc gọi từ mẹ. Bà ta thông báo một tin chấn động, rằng người dân đã tìm thấy Anat cùng những thành viên trong đội bóng, tất cả đều đã bị giết một cách man rợ. Jogo nghe tin không kìm được nước mắt, bèn ôm lấy Daewoo khóc nức nở. Xác của những đứa trẻ sau đó được mang đi chôn cất. Cha mẹ chúng ai nấy đều vô cùng đau buồn. Kata đứng từ xa quan sát, phát hiện Hulan cũng có mặt trong đám đông. Cô bé nhìn anh bằng ánh mắt rùng rợn, vừa chớp mắt một cái đã đứng ngay sau lưng. Kata sợ hãi đến nỗi không thể cử động. Mụ đàn bà bên trong cơ thể Hulan lên tiếng, rằng mụ vẫn nhớ rõ từng mùi hương của anh, và gọi anh là đứa trẻ đặc biệt. Kata lấy hết sức quay lại đối diện với mụ đàn bà, nói rằng lần này chính anh sẽ tự tay kết thúc tất cả. Mụ ta nở nụ cười quái dị, bỗng chốc lộ nguyên hình rồi nhanh chóng biến mất. Kata sau đó đến gặp Jogo cùng Daewoo, đưa cho hai đứa một túi đồ, bảo hãy về nhà treo lên trước cửa phòng Hulan. Bọn họ cần phải giữ cô bé ở trong nhà, để tiến hành nghi thức trục xuất. Jogo và Daewoo lập tức về nhà và làm theo lời dặn. Nhưng khi đang treo bùa, bất ngờ bà mẹ cùng Hulan từ lễ tang trở về. Ngay khi nhìn thấy lá bùa trên bức tường, ánh mắt cô bé bỗng thay đổi, trở nên vô cùng giận dữ, hét lớn một tiếng, như muốn xé toạc mọi thứ. Đúng lúc ấy Kata bỗng xuất hiện, đặt tay lên đầu Hulan và bắt đầu đọc kinh trừ tà. Nhưng vừa lúc đó cảnh sát trong làng bất ngờ ập đến, đè xuống giữ chặt lấy anh ta. Hulan liền kêu gào nói rằng người đàn ông này muốn bắt cóc mình. Thì ra lúc ở lễ tang, cô đã tố cáo Kata cho phía cảnh sát, nói rằng anh ta chính là thủ phạm đã sát hại bọn trẻ. Kata cố vùng dậy lao đến chỗ Hulan, nhưng nhanh chóng đã bị những người xung quanh giữ lại. Cô bé tranh thủ thời cơ đã bỏ chạy khỏi đó. Phía dân làng nghe tin thủ phạm giết người đã bị bắt, liền kéo đến bao vây hiện trường và yêu cầu giao nộp ngay lập tức. Trưởng thôn cố gắng giữ bình tĩnh, nói rằng phải chờ cảnh sát đến mới có thể xử lý. Phía bên trong, Kata cố gắng giải thích rằng những việc anh làm đều vì muốn ngăn chặn Jogo. Mụ ta chính là kẻ đã gây ra lời nguyền của ngôi làng này. Nhưng những người xung quanh không ai tin, cho rằng đây chỉ là trò lừa bịp. Đúng lúc đó, giọng của Hulan bất ngờ vang lên trên loa nhà thờ, dùng ma thuật khiến toàn bộ trẻ con trong làng rơi vào trạng thái thôi miên, từ từ rời đi khỏi nhà trong vô thức. Kata tuyệt vọng kêu gào được cởi trói, cảnh báo rằng nếu họ chần chừ, tất cả mọi đứa trẻ trong làng đều sẽ chết. Một lát sau, nhiều gia đình chạy đến kêu cứu vì con cái của họ đã biến mất. Mọi người sau đó vội đi khắp nơi tìm kiếm. Vừa lúc đó ở chỗ Kata, Enro cùng những đứa trẻ mất tích trong rừng bất ngờ xuất hiện, ánh mắt vô hồn lao đến tấn công. Nhóm cảnh sát cố gắng giữ cửa lại, nhưng bọn trẻ liên tục dùng dao chém phá. Nhận ra tình hình đã vượt khỏi tầm kiểm soát, một cậu cảnh sát vội đến cởi trói cho Kata. Khi cánh cửa bị phá tung, đám trẻ lao vào như những con thú hoang. Kata tranh thủ hỗn loạn đã chạy ra ngoài và lên xe rời khỏi đó. Trong khi đó Jogo cùng Daewoo và tất cả những đứa trẻ bị thôi miên đã tập trung tại nghĩa trang, từ từ đi về phía dòng sông. Mụ đàn bà lúc này đã lộ nguyên hình, điều khiển Hulan từ đằng sau. Kata sau đó chạy đến, đứng chắn trước mặt bọn trẻ và yêu cầu mụ ta hãy dừng lại. Anh ta sau đó đề nghị mụ hãy lấy mạng của mình, đổi lại hãy tha cho những đứa trẻ ở đây. Ummusizan bước ra khỏi cơ thể Hulan, khiến cô bé bất tỉnh ngay tại chỗ. Người đàn bà sau đó đưa tay về phía Kata. Khi anh vừa nắm lấy, ngay lập tức liền bị mụ ta chiếm hữu cơ thể. Mặc dù vậy nhưng với chút ý chí cuối cùng, Kata vẫn không bỏ cuộc mà liên tục đọc kinh cầu nguyện, dồn hết sức để chống lại mụ đàn bà. Tiếng kinh Allah khiến mụ ta vô cùng đau đớn, sức mạnh nhanh chóng giảm sút. Kata nhận ra thời cơ đã đến liền lao thẳng xuống dòng sông, cơ thể nhanh chóng biến mất dưới làn nước. Anh cuối cùng đã chọn cách hy sinh bản thân, giúp những đứa trẻ thoát khỏi sự khống chế của mụ đàn bà. Enro cùng đám trẻ mất tích đã lấy lại được lý trí. Hulan sau đó cũng tỉnh lại, vội ôm chầm lấy Jogo mà khóc nức nở. Cuối phim, những đứa trẻ đã cùng nhau đứng trước dòng sông, rải hoa xuống để tưởng nhớ Kata. Anh ấy trước đó cũng đã để lại một lá di thư cho cô bạn thân Azu, chính là cô bé ở phần 1. Bên trong thư Kata khẳng định bản thân không hối hận, những việc anh làm đều vì mục đích xóa sổ lời nguyền của ngôi làng. Con quỷ đó sẽ không còn làm hại được ai. Anh cuối cùng cũng được giải thoát khỏi nỗi ám ảnh suốt mấy chục năm qua. Đây là con đường duy nhất mà anh có thể chọn. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.